con à. Nè, anh thấy vợ chưa? Dạ chưa. Có bầu chưa? Dạ chưa. Nhưng câu hỏi để làm gì? Tại sao tôi muốn biết chứ tôi giết ông rồi. Ai khóc cho ông không? Tôi cũng không biết nữa. Vậy thì tôi sẽ không. Cô nương, tại sao? Tại vì ông là người đàn ông duy nhất đứng trước mặt tôi, không còn vẻ đắm say hay biết rồi. Nên tôi như có một thứ tình cảm nhẹ nhõm mang mát ở trong lòng, dường như là tình yêu giữa hai con người không hề không quá. Và chiến tranh không can dự gì đến đôi ta. Nhưng yêu kẻ thù là phản bội quê hương, hãy giết tôi đây. Tôi không quen tu lịch kẻ khác, tôi sẽ tha cho. Hãy đi đi. Hình như tôi chưa biết tên đâu. Cổ Thạch Thiên, còn cô nương. Thạch Thiên Kiều, cô Thạch Thiên. Không biết khi rời khỏi nơi đây, trong lòng
vì dương dân, còn riêng tôi Thiên Kiều mãi mong về tôi sẽ nhớ trời ấy hà điều lo trời tây hà, chẳng biết tàn ta đã thôi. thì ra bởi thủ quốc mấy người mong cổ Tiêu cô nương nàng là gái Tây Hạ, nàng là yêu yêu của cổ ẩn duyên. Ta cảm thấy không hề phải trả lời câu hỏi đó. Ta buộc nàng phải trả lời câu hỏi đó, nếu không ta sẽ đánh nát mặt nàng. các Thiên Kiều, Tiêu cô nương với tôi chỉ là người quen biết. Và quen biết một cách thân thiện. Huê cả người chớ tình, ta đã hiểu rồi tất cả câu chuyện quá rõ ràng, và ta đang cúi đầu buông Trong tình cảnh này đây, tôi chỉ là bãi tướng đã mất hết cái nguy quyền, đâu còn gì đáng nói. tôi đã tự với nhau bằng tất cả dân tình, vậy mà ông lại lòng lừa và đã rẽ khinh tôi gái không cổ quá thì không với nhau cùng phải hạ thân nhau. Các Thiên Kiều, Đừng nói gì nữa hết á, tôi đã giữ đúng lời hứa là sẽ giải thoát cho. Hãy đi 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 đi. Thiên Kiều, Ông nói lẽ, tại sao không dám nói là đã yêu cô ta? Nếu đúng như vậy thì sao? Nếu đúng như vậy thì không sao cả. Cuộc chiến nào cũng có kẻ thắng người thua, cuộc tình nào không có kẻ người người không. Đi hết đi. Tiêu cô nương, chúng ta đi thôi. Cô thật thế. Các Thiên Kiều, Anh chưa sao. tại sao em khóc? Họ đã đi rồi. Họ đã đi rồi à? Nói lại, tại sao em lại khóc? Em không biết tại sao nữa. Có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu rồi à? Người ấy là ai? Em mà biết em yêu, em biết chính mình. Em đã yêu một người xa lạ. Thôi hết rồi. Chứ sao? Anh làm sao vậy? Có phải em yêu là có tội, phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu anh bắp mãi trong tim. Mà giờ đây đã quá muộn màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương những kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời chắc yêu, trong tuổi còn thơ hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì. Anh đã buồn, đã khổ vì ai.
mình yêu lại hững hờ xa